Nay lại đi đớp. Vớt hết cái hồ này lên cho em. Cảm ơn anh rất nhiều. Cái nồi này xịn quá. Cô bán mang về không anh? Chú em cứ diễn hoài. Lấy sạch luôn. Thịt cừu nướng tôi cũng rất sạch luôn. Trong lúc chờ đợi mời các bạn ăn thịt nướng nhá. Ôi trời ơi, cầm một lần như này ăn mới đã. Ngoạ một phát. Chú thấy thằng này ăn thế nào? Giữ thiệt luôn. Thanh giống hả trời? Mời các bạn một búi sầu riêng nha. Ôi hồ. Thịt nướng mặn quá mặn, nên tôi phải ăn sầu riêng cho đỡ mặn các bạn ạ. Một phát hết luôn. Món này là gan ngỗng nha quý vị. Gộp 4 miếng thịt sườn cùng một lúc. Tất cả chỗ này cho cháu hết nhá. Ồ, tôi thấy có mấy củ sầu riêng nữa đè luôn. Món này là món yêu thích của tôi mà các bạn, sao bỏ qua được. Nước tương tam thái tử. Xin lỗi các bạn nào đang đói nha. Hướng dẫn các bạn một cách ăn siêu thanh lịch. Gộp một lúc 4 miếng cốc lết. Này là bụng cá hồi, siêu hấp dẫn. Trước mẹ nghe. Các bạn nhìn nè, tôi dứt một phát hết 4 con bảo ngư luôn. Tôi ăn cỡ này chắc nay ông chủ lỗ khá khá luôn đó. Ăn cùng với cơm cho dằn bụng. Một đĩa cơm trộn thịt qua. Tiếp tới là thịt bò Mỹ. Đố các bạn biết cái màu vàng này là gì nha. Đã thật. Cảm ơn anh đã phục vụ tôi em nha. Bữa giờ thấy trên YouTube, nay thấy ngoài đời, để luôn. Vẫn chưa no lắm, 6 múi vẫn còn nguyên.